Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi trong một quán cà phê sang trọng ở Tokyo, Paris hay New York. Trước mặt bạn là một ly cà phê nhỏ xíu, giá hàng chục đô la, đắt hơn cả một bữa ăn. Bạn nâng lên, nhấp một ngụm và tự hỏi, tại sao thứ này lại đặc biệt đến như vậy? Câu trả lời nằm ở nguồn gốc kỳ lạ của nó, phân của một con trồn hương. Đây là Kopi Luwak, loại cà phê đắt nhất thế giới, biểu tượng của sự xa xỉ, nhưng cũng là một câu chuyện đầy tranh cãi. Tại sao người ta có thể uống cà phê từ phân của một loài động vật mà lại đắt đến như vậy? Chuyện này bắt đầu vào thế kỷ thứ 18 khi Hà Lan đô hộ Indonesia, vùng đất được mệnh danh là vương quốc cà phê của Đông Nam Á. Vào thời điểm đó, Indonesia là một trong những nhà cung cấp cà phê lớn nhất thế giới với những đồn điền trải dài trên các đảo như là Sumatra, Java. Nhưng có một nghịch lý, những người nông dân Indonesia, những người trồng và thu hoạch cà phê lại không được phép nếm thử thành quả của mình. Chính quyền thực dân cấm họ tiêu thụ cà phê, giữ nó như một món hàng xa xỉ dành riêng cho giới thượng lưu châu Âu. Tuy vậy, người dân Indonesia vốn rất tò mò và họ không dễ dàng từ bỏ. Trong những khu rừng nhiệt đới, họ để ý đến một loài động vật nhỏ bé, đó là con trồn hương. Loài này có sở thích kỳ lạ, ăn những quả cà phê chín mọng đỏ rực ở trên cây. Nhưng điều thú vị là trồn không tiêu hóa được hạt cà phê bên trong. Hạt đi qua dạ dày, được thải ra trong phân, vẫn nguyên vẹn nhưng mang một lớp hương vị đặc biệt nhờ quá trình lên men tự nhiên trong ruột của con trồn. Người nông dân bắt đầu nhặt những hạt từ phân trồn, rửa sạch, phơi khô, rang lên và pha thử. Kết quả thật bất ngờ, thứ cà phê ấy có hương vị mượt mà, ít chua hơn, thoảng mùi sô-cô-la và trái cây, hoàn toàn khác với cà phê thông thường. Họ gọi nó là Kopi Luwak trong tiếng Indonesia. Kopi có nghĩa là cà phê, còn Luwak là tên địa phương của con trồn hương. Tin đồn về loại cà phê độc lạ này đã nhanh chóng đến tai các chủ đồn điền người Hà Lan. Ban đầu họ chế giễu ý tưởng uống cà phê từ phân động vật, nhưng khi nếm thử, họ bị chinh phục. Từ một bí mật của người bản địa, cà phê trồn đã trở thành một món hàng hiếm, được gửi về châu Âu như một đặc sản dành cho giới quý tộc. Và đó là khởi đầu của một huyền thoại. Điều gì đã khiến cho cà phê trồn khác biệt? Bí mật nằm ở hệ tiêu hóa của trồn hương. Khi trồn ăn quả cà phê, phần thịt của quả bị phân giải, nhưng hạt cà phê đi qua dạ dày và ruột trong khoảng 24 giờ. Trong quá trình này, các enzyme tiêu hóa và vi khuẩn trong ruột trồn tác động lên vỏ ngoài của hạt, phá vỡ một phần protein, vốn là nguyên nhân tạo ra vị đắng và chua trong cà phê thông thường. Kết quả là hạt cà phê được lên men tự nhiên một cách độc đáo, tạo ra hương vị đậm đà, mềm mại và phức tạp. Các nhà khoa học đã nghiên cứu và phát hiện ra rằng quá trình này làm giảm khoảng 10 cho đến 15% hàm lượng axit trong hạt cà phê, đồng thời tăng cường các hợp chất thơm, những thứ mang lại mùi sô-cô-la, caramel hay là mùi khói. Nhưng mà không phải con trồn nào cũng tạo ra cà phê ngon. Trong tự nhiên, trồn hương chính là nhà phê bình ẩm thực khó tính. Chúng chỉ chọn những quả cà phê chín mọng nhất, đỏ nhất. Những quả này chỉ chiếm khoảng 1/5 tổng số quả trên cây. Điều này có nghĩa là ngay từ đầu, hạt cà phê trong phân trồn đã là loại có chất lượng cao nhất, được tuyển chọn bởi chính thiên nhiên. Trong suốt thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20, cà phê trồn vẫn là một sản phẩm rất hiếm, chủ yếu được sản xuất tự nhiên từ những con trồn hoang dã. Sản lượng hàng năm chỉ khoảng vài chục cân, đủ để làm quà tặng hoặc phục vụ cho giới thượng lưu. Nhưng mọi thứ thay đổi khi thế giới bước vào thời kỳ toàn cầu hóa. Đến những năm 1990, khi du lịch và thương mại quốc tế bùng nổ, cà phê trồn bắt đầu được biết đến rộng rãi hơn. Một bước ngoặt lớn xảy ra vào năm 2003, khi loại cà phê này xuất hiện trong chương trình của Oprah Winfrey, nữ hoàng truyền thông Mỹ. Oprah đã giới thiệu cà phê trồn như một trải nghiệm xa xỉ và ngay lập tức nhu cầu đã tăng vọt qua những lời quảng cáo ấy. Các nhà rang xay ở Mỹ, Nhật và châu Âu bắt đầu săn lùng loại cà phê này, đẩy giá từ vài đô la mỗi cân lên đến hàng trăm đô la mỗi cân. Ngày nay, cà phê trồn chính gốc từ trồn hoang dã có giá dao động từ 500 cho đến 1.200 đô, tức là khoảng 12 cho đến 30 triệu đồng 1 kg ở Việt Nam. Một ly cà phê trồn tại các quán cà phê sang trọng có thể lên đến hàng chục, thậm chí là cả trăm đô. Với sản lượng toàn cầu chỉ khoảng 2 đến 3 tạ mỗi năm từ trồn tự nhiên, sự khan hiếm càng khiến nó trở thành vàng đen trong ngành cà phê. Nhưng nhu cầu tăng cao cũng dẫn đến một thực tế mới. Các trang trại trồn mọc lên như nấm sau mưa. Trồn hương bây giờ không còn được bay nhảy tự nhiên nữa, mà được nuôi nhốt ở trong lồng. Chúng bị ép ăn quả cà phê thay vì tự do chọn lựa ở trong rừng. Một trang trại trung bình có thể nuôi từ 50 cho đến 100 con trồn, sản xuất vài tạ cà phê mỗi năm, tức là gấp hàng chục lần so với tự nhiên. Tất nhiên là chất lượng cũng giảm đáng kể.
Và giá của loại cà phê trồn lồng này chỉ còn khoảng từ 100 cho đến 300 đô mỗi cân. Cà phê trồn không chỉ là một loại đồ uống mà còn là một phần của văn hóa Indonesia. Ở Bali hay Sumatra, người dân địa phương vẫn tự hào kể lại câu chuyện về tổ tiên họ, những người đã biến thứ bị coi là rác rưởi trở thành một báu vật. Đối với họ, cà phê trồn không chỉ là cà phê mà còn là biểu tượng của sự thông minh và khả năng thích nghi. Còn ở Việt Nam thì sao? Việt Nam vốn nổi tiếng là cường quốc cà phê, đứng thứ 2 thế giới về sản lượng sau Brazil với khoảng 1,8 triệu tấn mỗi năm, chủ yếu là cà phê Robusta. Trong bối cảnh đó, cà phê trồn lại xuất hiện như một cách để đa dạng hóa sản phẩm và tận dụng tiềm năng kinh tế từ thị trường cao cấp. Cà phê trồn Việt Nam bắt đầu được chú ý vào cuối thế kỷ 20 khi các nhà sản xuất ở Tây Nguyên, vùng đất đỏ Ba Gian trù phú nhận ra rằng trồn hương cũng sinh sống tự nhiên tại đây và có sở thích ăn quả cà phê chín, tương tự như con trồn ở Indonesia. Ban đầu thì người dân Tây Nguyên cũng nhặt hạt cà phê từ phân trồn hoang dã, chế biến thủ công, bán với giá cao. Tuy nhiên, sản lượng tự nhiên quá thấp để đáp ứng nhu cầu. Thế là đến đầu những năm 2000, Việt Nam cũng chuyển sang mô hình nuôi trồn để sản xuất cà phê quy mô lớn. Những trang trại trồn mọc lên ở Tây Nguyên. Với hàng trăm trang trại, mỗi trang trại nuôi nhốt từ vài chục cho đến cả trăm con. Việt Nam hiện sản xuất khoảng 100 cho đến 200 tấn cà phê trồn mỗi năm, chiếm 30 cho đến 40% nguồn cung toàn cầu, vượt xa sản lượng tự nhiên của Indonesia. Cà phê trồn Việt Nam chủ yếu được làm từ giống Robusta, khác với Indonesia thường là Arabica. Robusta thì vốn đậm đà mạnh mẽ, nhưng nhờ quá trình lên men trong dạ dày trồn, nó giảm bớt vị đắng, trở nên mượt mà hơn với hậu vị sô-cô-la, khói hoặc là trái cây khô. Tuy vậy, một số ý kiến cho rằng cà phê trồn Việt Nam kém tinh tế hơn so với cà phê trồn từ Indonesia. Và cà phê trồn Việt Nam thì cũng có giá thấp hơn so với loại tự nhiên từ Indonesia. Đến đây nhiều người sẽ tự hỏi, liệu trong tự nhiên còn có con nào ăn hạt cà phê và sản xuất nó qua đường tiêu hóa, sản phẩm cuối cùng của quá trình tiêu hóa hay không, hay một cách nào khác? Nếu như Việt Nam, Indonesia có cà phê trồn thì ở Thái Lan có cà phê voi. Ý tưởng này bắt nguồn từ Blake Dinkin, một doanh nhân Canada vào đầu những năm 2000. Ông thầm nghĩ, nếu trồn có thể tạo ra cà phê ngon thì sao không thử với voi? Mà phân voi thì chắc chắn là to hơn phân trồn. Thế là ông hợp tác với các khu bảo tồn voi ở tỉnh Chiang Rai để biến giấc mơ trở thành hiện thực. Quy trình sản xuất thì cũng như thế này. Voi được cho ăn những quả cà phê Arabica chín mọng, trộn cùng với chuối, mía và cỏ, những món khoái khẩu của chúng. Hạt cà phê sẽ đi qua dạ dày của voi trong 15 đến 70 giờ, nơi các enzyme tự nhiên phá vỡ protein làm giảm vị đắng, đồng thời thẩm thấu chút hương vị ngọt ngào từ trái cây và thảo mộc mà voi ăn. Sau đó người ta phải lội xuống đống phân voi nặng vài chục cân mỗi ngày để nhặt từng hạt cà phê, rửa sạch, phơi khô rồi lại rang lên. Một con voi sẽ ăn khoảng 1,5 tạ cho đến 2 tạ thức ăn mỗi ngày, nhưng chỉ cho ra chưa tới 1 kg hạt cà phê nguyên vẹn. Chính vì thế sản lượng toàn cầu thì cũng không phải là quá lớn. Nếu cà phê voi chưa đủ khiến bạn bất ngờ thì hãy đến với Costa Rica, nơi loài dơi nhỏ bé đang âm thầm tạo ra một loại cà phê đặc biệt, đó là cà phê dơi. Khác với trồn hay voi, dơi không sản xuất cà phê qua phân mà qua một cách khác. Chúng ăn phần thịt của quả cà phê chín, nhả hạt ra và để lại trên mặt đất. Người nông dân chỉ việc đi thu nhặt những hạt này, rửa sạch, phơi khô và chế biến. Dơi cũng là một nhà phê bình ẩm thực bẩm sinh. Chúng chỉ ăn những quả cà phê chín mọng nhất, ngọt nhất, loại mà ngay cả con người cũng thèm muốn. Quá trình nhai và nhả hạt giúp loại bỏ lớp thịt quả, đồng thời hạt cà phê được tẩm ướt chút dư vị trái cây và nước bọt dơi. Kết quả là một loại cà phê ngọt ngào, ít chua, mang hương vị trái cây tươi mát, như một ly nước ép nhẹ nhàng pha lẫn cà phê. Tuy vậy, loài cà phê này không dễ tìm, sản lượng phụ thuộc hoàn toàn vào tự nhiên và mỗi năm cũng chỉ có vài trăm cân được sản xuất. Giá cả cũng không quá đắt đỏ, dao động từ 100 cho đến 200 đô la Mỹ trên một cân, tức là vẫn rẻ hơn so với cà phê trồn và cà phê voi. Giờ hãy cùng đến với Ấn Độ, ở nơi có một loại cà phê mà nghe qua các bạn có vẻ sẽ cảm thấy hơi khủng khiếp, đó là cà phê khỉ. Những con khỉ tinh nghịch đã vô tình tạo ra loại cà phê này. Câu chuyện bắt đầu từ sự bực mình của những người nông dân. Khỉ thường trèo lên cây cà phê, ăn quả rồi nhả hạt xuống, làm hỏng cả vụ mùa. Nhưng một ngày nọ, ai đó đã nhặt những hạt cà phê bị thải ra, rửa sạch, rang thử và phát hiện chúng ngon bất ngờ. Từ đó cà phê khỉ ra đời. Và cũng khác với trồn hay voi, đây không phải là cà phê từ phân khỉ. Khỉ không tiêu hóa hạt cà phê qua dạ dày. Chúng chỉ nhai phần thịt quả, nhả hạt ra ngay lập tức, để lại một lớp hương vị nhẹ từ nước bọt và sự chọn lọc tự nhiên.
Hạt cà phê sau đó được thu gom, làm sạch, rang lên như bình thường. Hương vị của cà phê khỉ khá đơn giản, nhẹ, ngọt tự nhiên, thoảng chút trái cây. Tuy nhiên vì khỉ không kén ăn như chồn hay rơi, chất lượng hạt đôi khi không đồng đều, khiến loại cà phê này kém phức tạp hơn các đối thủ. Sản lượng của cà phê khỉ cũng là khá thấp, chỉ khoảng vài trăm kg mỗi năm, và giá cả thì cũng rẻ, khoảng từ 50 cho đến 150 đô trên 1 kg. Nó không được quảng bá rầm rộ như cà phê chồn, nhưng vẫn thu hút những người tò mò về sự kỳ lạ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn đã bao giờ thử một loại cà phê nào? Chồn, voi, rơi, khỉ hay một loại cà phê nào đó hay chưa? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận.